ultrasonographic analysis based on the anatomical findings. Hôm nay tôi sẽ nói về phần ứng dụng siêu âm, về phân tích trên giải phẫu và ứng dụng của nó trên lâm sàng. As you can see, this is the moving picture of the temple, showing the fascia and muscles and vessels, as you can see. Đây là hình ảnh mà trên siêu âm và các bạn có thể thấy ở trên đó các cấu trúc cơ, cấu trúc mạc và cấu trúc mạch máu. All we are so curious about the anatomical feature of the face. Chúng ta rất là tò mò về các đặc điểm giải phẫu trên khuôn mặt. Based on the dissection and illustrations, we could see the internal architecture of the face, from the skin to the deeper structure of the face. Dựa trên hình ảnh phẫu tích và các hình ảnh minh họa thì chúng ta có thể hình dung ra được cái cấu trúc tính từ nông vào sâu, từ bề mặt da vào tới xương. Unlike the body cavity or the extremity, it is very difficult to find the structures of the face under the ultrasonography. Ngay cả trên cái hình ảnh, chúng ta có thể thấy là trên hình ảnh siêu âm của các chi trên và chi dưới thì nó cũng sẽ có những cái cấu trúc gần tương tự với cái cấu trúc giải phẫu của khuôn mặt. Because of the facial structure is very complicated and the muscle is interwoven and surrounded by the many fat tissues. Cấu trúc giải phẫu trên mặt nó khá là phức tạp bởi vì nó sẽ bao gồm các cơ nó sẽ đan lại với nhau và được bao phủ bởi các lớp mỡ, được xen giữa vào bởi các lớp mỡ. So nowadays, ultrasonography has been used in many medical fields. Ngày nay thì hình ảnh siêu âm được ứng dụng vào rất nhiều các khía cạnh khác nhau trong y học. I strongly hope that the ultrasonography is our ultimate helper in every procedure. Tôi hy vọng rằng trong tương lai thì hình ảnh siêu âm sẽ trở thành một công cụ hữu ích được áp dụng trong tất cả các thủ thuật về y học, trong y học. Based on my publications and anatomical experience, we published in this book at the end of the 2020. Dựa trên những cái nghiên cứu và xuất bản của tôi trong quá khứ thì chúng tôi đã soạn ra một cuốn sách ứng dụng siêu âm này vào năm 2020. One of our author, Kim, he is here. He's working in Ho Chi Minh City. Một trong những tác giả là bác sĩ Kim cũng đang làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh, đang ngồi ở đây luôn. And you can see the many anatomical features or the ultrasonic images in this book. Và bạn có thể tìm thấy rất nhiều những cái đặc điểm giải phẫu khi mà xem xét trên siêu âm ở trong cuốn sách này. Especially in this book, I want to try to show the very detailed cross-sectional images like this. Đặc biệt trong cuốn sách này chúng tôi muốn trình bày những cái hình ảnh mà trên siêu âm thì những lát cắt những này cực kỳ cụ thể. It is very useful in detecting in some areas and regions. Nó cực kỳ hữu ích trong việc mà phát hiện những cái cấu trúc rất nhỏ trên khuôn mặt, trong những vùng khuôn mặt. Okay, let's get started. Giờ chúng ta xin bắt đầu. In my talk, I want to try to show some example or some images, not in the detailed anatomical description. Tôi muốn cho các bạn thấy là cái hình ảnh giải phẫu ở trên siêu âm, nhưng mà nó sẽ không có quá chi tiết về những từng cấu trúc giải phẫu đó. This is moving pictures during frowning. Glabellar eyebrow elevation. As you can see the contraction of the muscle. You can see, and there's some lines you can also identify, and the vessels, supraorbital arteries can be detected. Đây là hình ảnh mà siêu âm trên cái vùng trán khi một bệnh nhân mà nhướng chân mày lên thì các bạn có thể thấy được các nếp nhăn tạo thành và các hình ảnh mạch máu, các echo mạch máu ở trên hình ảnh siêu âm. And this is the region at the bony line. Đây là vùng của đường bony line, đường thỏ ở trên mũi các bạn. This is node side. This is the malar areas.
Đây là vùng phía bên trái là vùng mũi, còn phía bên phải nó chính là cái vùng vùng má trong sát cánh mũi, sát sống As mũi. you can see, this region is the bony region formation site. Đây là cái vùng bony Bony vùng xương, line. bony vùng xương. As you can see, there's no any muscles in this region. Các bạn có thể thấy là không có cấu trúc cơ nào nằm ở vùng này. So I will move downward from the radix to the lateral side of nose. Thì chúng ta sẽ di chuyển cái đầu giò từ vùng radix xuống vùng phía bên trái của cánh mũi. Yes, this is formation of bony lines. As you can see. Đây là cái sự tạo thành của cái đường bony line, các bạn có thể thấy. Right. As you can see, this is the area of no muscle fibers. Đây là cái vùng được khảo sát. This is the moving pictures during a frowning. Đây là hình ảnh động khi mà chúng ta cau mày. So actually this is a glabellar region. Đây là vùng glabella, cái vùng dang chân mày. And this is the procerus muscles. Đây là cơ mảnh khảnh. Composed of the two layers, superficial and deep one. Bao gồm hai phần là phần nông và phần sâu. And this is corrugator. Đây là cơ cau mày. And you can see this is supratrochlear arteries. Và đây các bạn có thể thấy là cái động mạch trên rồng rọc. When frowning, khi chúng ta cau mày, we can see the vertical lines, as you can see. Các bạn có thể thấy những cái đường dọc, đường nhăn dọc. And also you can compare you can see the location of the supratrochlear arteries with the reference of the vertical lines during frowning. Các bạn có thể thấy cái vị trí của động mạch trên rồng rọc khi mà nhân cau mày lại, nó cũng sẽ thay đổi khi mà bệnh nhân cau mày, khi thực hiện cái động tác cau mày. Yes, normally in most cases the vessels locate a little bit lateral to the vertical frowning lines. Bình thường thì cái động mạch này nó sẽ nằm phía bên của cái đường nó nằm sẽ ra bên so với cái cơ mảnh khảnh. Very thick subcutaneous layers. Các bạn có thể thấy một cái lớp mô dưới da rất dày. We use the sonofinders. Chúng ta sử dụng cái thiết bị sonofinder. Under the sonofinder, you can also observe the ultrasonographic anatomy. Trên hình ảnh sử dụng cái thiết bị sonofinder này, chúng ta có thể khảo sát được cái hình siêu âm trên khuôn mặt. During frowning, trong quá trình mà cau mày, as you can see, the lateral side of the orbicularis oculi muscle become thicker. Các bạn có thể thấy là cái phía bên của cơ vòng mắt trở nên dày hơn trong quá trình mà chúng ta cau mày lại. Yes, when the transducer move posteriorly and anteriorly, you can see the hypoechoic orbicularis oculi muscle in these images. Khi mà cái đầu giò siêu âm chúng ta đưa cái đầu giò siêu âm ra phía sau hơn, thì chúng ta có thể thấy là cái lớp cơ mà vòng mắt này nó không còn nữa, nó biến. This is also frowning CrossFit formation video clips. Đây cũng là cái hình ảnh mà khảo sát cái động tác cau mày. This is eyeball. Đây là vùng cầu mắt. This is orbital rim. Đây là bờ ổ mắt. And a little bit the temple. Và đây là vùng thái dương. And this is the hypoechoic orbicularis oculi muscles. Đây là vùng hồi âm trống của cơ vùng mắt. And you can see the lateral border of the orbicularis oculi muscles is thicker than the medial side. Và các bạn có thể thấy là cái vùng ngoài của cơ vòng mắt nó dày hơn so với cái vùng phía trong. Okay, you can see this video clip. Các bạn có thể thấy trên clip này. During frowning, trong quá trình mà cau mày, the contracted muscle fibers move medially. Những cái sợi cơ co lại và bắt di chuyển vào phía trong. And also contracted in this thin skin region. Và cũng co ở cái vùng da mỏng ở phía bên ngoài của mí mắt trên. So this is anatomical features of my recent publications. During frowning procedures, we should inject in the two lines. Đây là những cái đặc điểm giải phẫu mà trong cái bài báo cáo mới nhất mà tôi vừa xuất bản về các cơ quanh mắt trong quá trình mà cau mày. Do đó khi mà chúng ta tiêm Botox, chúng ta nên tiêm hai hàng. And this is also US images using sonofinders. Và đây là hình ảnh cũng khảo sát ở trên trên thiết bị sonofinder. Right. You can see the orbicularis. Các bạn có thể thấy là cái màu oculi muscles. Cơ vòng mắt. And moving downward. Đang di chuyển xuống dưới. Khi chúng ta di chuyển xuống dưới. You can see the very clear
structures. Chúng ta có thể thấy những cái cấu trúc giải phẫu rất rõ trên hình ảnh khảo sát siêu âm. So during CrossFit formation, and you can see the muscle layers. Khi mà can you speak again? CrossFit. CrossFit. Khi mà khảo sát trên cái đường vết chân chim á, chúng ta có thể thấy cái vị trí của các cơ trên này. So our new proposal for the CrossFit, and we use the two lines injection technique like this. Khi mà dựa trên hình ảnh siêu âm này thì chúng ta có thể đưa ra một cái kỹ thuật mới về tiêm Botox cái vết chân chim này là tiêm trên 2 hàng như hình ảnh các bạn có thể thấy. So you can see the needle during your injections. Các bạn có thể thấy cái đầu kim trong quá trình tiêm ở đây. Into the muscles. Vào trong lớp cơ. And this is another one. Và đây là hình ảnh khác. Điểm tiêm khác, bạn thấy được cái đầu kim khi đi vào trong lớp cơ. You can see the needle tip into the thicker muscle region of the orbicular supply muscle. Đang tiêm vào trong cái vùng dày hơn của cơ vòng mắt. So, ultrasonography guided injection procedures can show the very detailed injection using a small dose of botulinum toxin. Khi mà khảo sát trên siêu âm này, chúng ta có thể tiêm chính xác vào trong cái lớp cơ này, dù sử dụng cái liều thuốc rất là nhỏ. So already we published about the one case using an US guided injection into the patient to treat the asymmetric animation. Và đây là một cái trường hợp mà chúng tôi sử dụng hình ảnh siêu âm để khảo sát và tiêm Botox để điều chỉnh cho một khuôn mặt bị lệch. So with my colleague of Dr. Kim, and you can see we injected into the rhizos muscles. Cùng với sự kết hợp của and also we injected the TRI muscles. Đang tiêm vào trong cái vị trí của cơ hạ môi dưới. And also into the giant major under the ultrasonographies. Và cũng các bạn có thể thấy hình ảnh của cơ gò má lớn ở trên siêu âm. Và cũng tiêm vào đó. Yes, actually it was very difficult and tricky case. Khi mà tiêm vào cơ này nó rất là khó ha. And after the injection, she showed a very symmetric pattern of the animations. Và sau khi thực hiện thủ thuật tiêm dưới siêu âm này thì bệnh nhân có sự điều chỉnh ở khuôn mặt mà nó cân bằng hơn, không còn bị lệch nữa. For the ultrasonography uses, the masseter muscle is very good sample. Khi sử dụng tiêm làm gọn cơ cắn là một cái ví dụ rất là điển hình cho việc ứng dụng siêu âm trong thẩm mỹ. So because it's the biggest muscles and you showing a very some layers of the muscle itself. Vì đây là cái cơ lớn nhất trên khuôn mặt và nó có khá là nhiều lớp. So in 2016, we published one articles of the TIT within the masseter muscles. Vào năm 2016 thì chúng tôi có xuất bản một nghiên cứu cho thấy khi khảo sát ở trên phẫu tích thì chúng ta thấy được cái lớp cân ở những cái gân của cơ cắn này nằm xen giữa các thớ cơ, gọi là DIT. Due to the constant presence of the DIT within the masseter muscles, the superficial masseter muscle can be divided into 2 or 3 layers. Bởi vì sự có mặt của những cái sợi gân DIT này mà cơ cắn có thể được chia ra thành 2 lớp, lớp nông, lớp sâu hoặc là 3 lớp. This is not the variation. This is constant structure. Đây là những cái cấu trúc. So under the ultrasonography, you can see the 1 or 2 DIT within the muscles. Trên hình ảnh siêu âm này các bạn có thể thấy 1 hoặc 2 cái cấu trúc gân DIT này trong cơ cắn. This is the anatomical structures. For the paradoxical masseter bulging like this. Đây là hình ảnh mà của cái chuyện mà giả phì đại sau khi tiêm Botox vào cơ cắn nha. Cơ cắn. So actually this is not the severe complications. Đây không phải là một cái biến chứng nó quá nghiêm trọng đâu. But nobody knows about the phenomenon of the masseter bulging after the injection. Nhưng thông thường thì ít ai biết về cái nguyên nhân xảy ra cái hiện tượng này. So actually we proposed the improved techniques, the dual injection procedures like that.
Chúng tôi đưa ra những cái kỹ thuật điều chỉnh dùng để tiêm cái phi đại cơ cắn này, như các bạn thấy mình minh họa ở đây. So for the deeper injection, 2 unit, and for the superficial injection, 3 unit. Khi chúng ta đâm kim vào thì chúng ta sẽ tiêm 2 đơn vị vào lớp sâu và sau đó sẽ 2 đến 4 đơn vị vào lớp nông. So these techniques can be helpful to prevent masseter bulging. Thì cái kỹ thuật này sẽ rất là hữu ích để chúng ta ngăn cái hiện tượng giả phi đại sau khi tiêm Botox. But US guided injection is also very useful and very not difficult. You know? Thì các bạn thấy là cho dù là siêu âm để hướng dẫn cái chuyện tiêm cơ cắn thì thực sự nó không có quá phức tạp đâu. So you can see the needle tip. Bạn có thể thấy cái đầu kim in the deeper plane ở lớp sâu and inject, và and also again inject into the superficial. Sau đó chúng ta có thể bạn có thể thấy cái đầu kim được rút ngược ra và tiêm vào lớp nông. So this is our content of the Great Anatomy, and it will be released soon in Vietnam. Đây là một cái nội dung trong cái chương trình The Great Anatomy mà chúng tôi đang làm. And I want to show some sample of the content of the Great Anatomy. Thì các bạn thấy đây là một cái ví dụ cho việc ứng dụng. Yes. One dermatologist injecting toxin into volunteers. As you can see the needle tip and injected site you can also identify. Thì các bạn thấy khi bác sĩ đâm vào đâm tiêm Botox vào trong lớp cơ, có sự hỗ trợ của một người siêu âm này, các bạn thấy được cái đầu kim đang di chuyển ở phía trong lớp cơ. Because Dr. Jis Kim is in Vietnam, so there's no any choice to invite some dermatologists in Korea. But actually, Jis Kim is the best injector under the ultrasonography. Bởi vì bác sĩ Jisoo Kim thì đang ở Việt Nam, mà bác sĩ Jisoo Kim thì đang là người giỏi nhất trong việc tiêm các sản phẩm tiêm dưới siêu âm. Nên tôi không thể tìm được một người khác ở Hàn Quốc thay thế cho bác sĩ Jisoo Kim. Lát nữa bác sĩ Jisoo Kim sẽ trình bày một bài khác nha các bạn. And also we had some articles about the US guided injection into the masseter. Đây là một trường hợp khác, ta sử dụng siêu âm để hướng dẫn tiêm. We divide the volunteers in the left side. It was injected with the blind injection techniques. Chúng tôi trên người tình nguyện tôi sẽ chưa một nửa mặt thì sẽ đánh dấu. And the other side we use the US guided injection by Dr. Jisoo Kim. Phía bên còn lại thì sẽ tiêm dưới hướng dẫn của siêu âm bởi bác sĩ Jisoo Kim. The result was very surprising. Đây là kết quả. And there was no any complication in the US guided injected site. Và các bạn thấy là không có hiện tượng giả phi đại cơ cắn. We had only one case of bulging in a blind injection site. Mình thấy là không cái phía bên mặt mà tiêm mù thì anh thấy cái hiện tượng giả phi đại, còn phía bên có hướng dẫn siêu âm thì không có. The result is definitely, better in a US guided injected site. Và cái kết quả mà phía bên tiêm với hướng dẫn siêu âm mà tốt hơn hẳn so với phía bên không hướng dẫn siêu âm. So, this is the injection into the parotid gland. Yes, also we can identify parotid gland near the masseter muscles, but to try the parotid gland itself, we should use the ultrasonography. Đây là hình ảnh mà chúng tôi tiêm để làm tiêm teo tuyến mang tai ha. Nhưng mà nếu chúng ta có thể tự tiêm trực tiếp vào đó được, nhưng mà thực sự rất là khó để tiêm chính xác. Đây là hình ảnh tiêm vào tuyến mang tai dưới hướng dẫn của siêu âm đó các bạn. Yes, under the ultrasonography you can see the parotid gland. Dưới hình ảnh siêu âm các bạn có thể thấy được tuyến mang tai. And also we can see the needle tip. Bạn có thể thấy cái đầu kim không? Actually, this is long video clips, Hơi khó nhìn một chút mà. Đây là một cái video rất dài. Right. So we can target into the parotid gland under the ultrasonographies, and we can inject in the proper dose of toxin into the parotid gland only. Chúng ta có thể xác định được cái tuyến mang tai này dưới hình ảnh siêu âm và tiêm chính xác vào đó, và chỉ tiêm đúng vào đó thôi, chứ tránh tiêm vào những cái cấu trúc khác thì đúng. And this is the trapezius injections. Đây là hình ảnh tiêm vào cơ bậc thang cơ này dưới hướng dẫn siêu âm. Even though the trapezius is big muscles,
đây là một cái cơ thang, là một cái cơ rất lớn. But when you inject in the deeper plane, it will be the targeting into the supraspinatus muscles. Thì nếu mà chúng ta tiêm sâu hơn thì chúng ta có thể tiêm trúng vào cái cấu trúc cơ phía bên dưới. So we should find the proper injection site into the trapezius muscle. As you can see, this is trapezius muscles. Các bạn có thể thấy cái cơ thang ở trên hình ảnh siêu âm này. Chúng ta khi khảo sát siêu âm chúng ta có thể tiêm chính xác vào cái cơ. Yes. Also, it is very useful to target the trapezius muscle like that. Cho dù đây là một cơ rất lớn nhưng mà để tiêm chính xác vào nó thì cũng không đơn giản. Yes. And about the filler injection procedures, and we have some clinical experience. And actually, we used the Chuỗi ultrasonic machine, and you can see the cannula here. Trong thủ thuật mà tiêm filler thì khi các bạn thấy là nhìn dưới hướng dẫn của siêu âm thì chúng tôi cũng có một số kinh nghiệm. Các bạn có thấy cái đầu cannula. And during filler injection procedures on forehead. Và đây là trong quá trình tiêm filler vào vùng trán. It is very useful to prevent vascular plane. Thì cái hướng dẫn siêu âm thì cực kỳ hữu ích để chúng ta có thể tránh được những mạch máu. And this is a cadaveric specimen. Đây là khảo sát ở trên mẫu xác. And this is a trial into the forehead using a 18 gauge of the cannula. Bạn thấy được cái hình ảnh của kim cannula đang truyền vào, đang đâm vào trong. Cannula có kích thước 18G. And also you can see the filler. Các bạn có thể thấy cái filler đang được bơm vào. Inject into this region. Đang được tiêm vào ở vùng này. We use the Lorian filler. Lorian. Chúng tôi sử dụng sản phẩm filler tên là Lorian. Yes. And as you can see, the very clear, cloudy and shiny filler you can identify. Các bạn có thể thấy cái hình ảnh filler khá là làm như là nó cloud và nó sáng lên trên phim siêu âm. Then actually this is a temple, not forehead, and after the insertion of cannula and the injection, and you can see the đây là hình ảnh siêu âm ở trên vùng thái dương và vùng trán phía bên ngoài. Bạn thấy cannula đang được đưa vào để tiêm filler. About these images, there are so many things to discuss with you, but due to the time, I want to skip. Có để bàn về cái vấn đề mà tiêm filler với hướng dẫn siêu âm, nó sẽ có rất nhiều thứ, nhưng mà bởi vì thời gian có hạn nên tôi sẽ bỏ qua phần này. In my opinion, actually, yes. Trong ý kiến của tôi, theo ý kiến của tôi. During a filler injection procedures, after the insertion of the cannula, trong quá trình tiêm filler thì cái đường đi vào của cannula. And normally it is recommended to use the retrograde injection. Thì tôi khuyên là các bạn nên sử dụng cái kỹ thuật mà rút ngược kim vừa rút ngược vừa bơm. But as you can see, you do not need to use the retrograde injection. Nhưng bạn có thể thấy là các bạn không cần thiết phải sử dụng cái kỹ thuật mà vừa rút ngược vừa bơm này dưới hướng dẫn của siêu âm. Already inserted cannula made a path for the filler. Các bạn sẽ đẩy cái kim cannula vào và tạo một cái đường. So you could observe that the filler injected fillers, and occupy the previous path of the cannula. Và các bạn có thể thấy được cái filler đang được bơm ra khi mà chúng ta đẩy cái cannula vào. And this is the temple. Đây là vùng thái dương. Under the ultrasonography and especially Doppler images, you can see the many vessels. Dưới hướng dẫn dưới hình ảnh siêu âm của vùng thái dương thì các bạn có thể thấy dưới chế độ siêu âm Doppler các bạn thấy rất nhiều mạch máu. Deeper injection you can identify. Bạn có thể thấy xác định được cái chuyện là mình đang tiêm sâu. So when you know the anatomical consideration under the ultrasonographies, it is very helpful during every procedures. Khi các bạn có thể nhận biết được các cấu trúc ở trên hình ảnh siêu âm thì nó cực kỳ hữu ích để bạn thực hiện bất kỳ thủ thuật nào. This is images using a sonofinder. Đây là hình ảnh khảo sát trên thiết bị sonofinder, sử dụng thiết bị sonofinder. Yes, this is injected filler. Đây là những cái filler được tiêm vào. Like that. Nó sẽ trông như thế này. It's very khá là dễ nhìn ở trên hình ảnh siêu âm. This is the nose. Đây là vùng mũi, tiêm filler cho vùng mũi. Yeah, this is a cannula. Đây là cannula. And during
injection procedures, Và trong quá trình tiêm, bạn thấy là đang tiêm này. filler materials. Filler đang được bơm ra khi mà cannula rút được từ từ. You can see. So yes. This is a filler injection into the superficial temple. Đây là khi chúng ta tiêm filler vào cái lớp nông của vùng thái dương. Only that mentioned, we do not use the retrograde injection, and after insertion, just inject. Như bạn thấy này, tôi đang không sử dụng cái kỹ thuật mà rút ngược vừa tiêm, mà chúng tôi vừa đâm và vừa tiêm You luôn. see that? Right. Bạn có thể thấy rõ như thế. So very small amount of filler we can inject into the site. Nếu mà dưới hướng dẫn siêu âm này, các bạn có thể tự tin và tiêm, vừa đẩy kim cannula vào vừa tiêm luôn. I think the ultrasonography is the most efficient techniques Tôi nghĩ rằng siêu âm là một cái thủ thuật cực kỳ cần thiết during thread lifting procedures. Trong quá trình căng chỉ. So lastly, I will talk about the ultrasonic finding during threading lifting procedures. Sau đây thì chúng ta sẽ nói về ứng dụng siêu âm khi mà căng chỉ nhé. In our content of great anatomy, and we had 3 volunteers, and Dr. TIliwoN, and he used his own technique using N-Finder's product. Trong cái chương về Great Anatomy thì chúng tôi có ba tình nguyện viên căng chỉ. Actually, she is a middle-aged patient of the Canadian females. Đây là một khách hàng nữ người Canada. And Dr. TIliwoN inserted and cork. Và Dr. TIliwoN đang đi chỉ cork của hãng And now I'm tracing the cannula. Thì chúng ta đang dò theo, sử dụng siêu âm để dò theo cái cannula như you can see the cannula clearly. Chúng ta có thể thấy rõ hình ảnh của cái cannula. And also we can check the layer. Các bạn có thể kiểm tra chính xác được cái lớp mà cái cannula đang đi vào. Especially for the jaw lifting procedures, and we should avoid the layer of the port gland. Nhất là ở cái vùng má ngoài thì chúng ta nên tránh cái tuyến mang tai. So during threading procedures, ultrasonography is the best way to prevent some complications. Trong thủ thuật căng chỉ thì siêu âm chính là cách tốt nhất để chúng ta có thể tránh được những cái tai biến gây tổn thương những cái cấu trúc mà chúng ta muốn tránh. So about the ultrasonography, you can use anywhere, anytime for anybody. Bởi vì cái tính chất an toàn của nó nên bạn có thể sử dụng nó bất kỳ lúc nào, bất kỳ đâu và bất kỳ ai. First, you know, it was not well known about the anatomy under the ultrasonography due to the lack of the detailed anatomy of the face and neck. Nếu mà chúng ta không có hình ảnh của siêu âm thì chúng ta sẽ rất khó để có thể hiểu được những cái cấu trúc chi tiết về giải phẫu. And role of the anatomists like me, and we should develop, or we should show the anatomical features under the ultrasonography. That is my duty. Và với vai trò như một giáo sư chuyên về giải phẫu như tôi thì tôi có trách nhiệm là phải giúp các bạn, hỗ trợ giúp các bạn được hiểu rõ hơn những cái cấu trúc giải phẫu chi tiết trên lâm sàng. So, trên siêu âm này. Yes, in conclusion, and ultrasonography will be the ultimate helpful in every procedures in aesthetic medicine. Và để kết luận lại thì như các bạn thấy là hình ảnh siêu âm là một cái công cụ cực kỳ hữu ích để chúng ta có thể hỗ trợ thực hiện bất kỳ một thủ thuật nào. Thank you very much. Xin cảm ơn.